Tiếp tục hành trình khám phá Mông Cổ mùa đông. Sau khi có trải nghiệm với bộ lạc tuần lộc nguyên thủy xong, tụi mình quay trở lại thủ đô Ulaanbaatar. Trên đường đi, dù có một vài sự cố nho nhỏ về xe cộ, nhưng mà cảnh quan dọc đường đi đẹp mê ly khi mà tuyết phủ trắng muôn nơi, cứ ngỡ như là lạc vào Winter Wonderland vậy. Nhờ vậy mà mình có được những trải nghiệm thú vị với thiên nhiên. Và đây cũng là lần đầu tiên mình được ở trong một resort giữa một khu rừng tuyết nên thơ. Có quá nhiều trải nghiệm dọc đường về với thủ đô. Các bạn hãy tiếp tục hành trình khám phá mùa đông Mông Cổ này với mình nha. Nếu bạn chưa xem hành trình đến với làng tuần lộc thì vào link ở góc phải màn hình nha. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh YouTube mới toanh này của mình nha. Còn trong vlog này, mình sẽ kể về hành trình bắt đầu từ ngôi làng Saganu gần với bì rừng Taiga ở phía bắc Mông Cổ. Từ đây mình sẽ đi xe đến một resort ở ven hồ Kumskup, rồi sau đó quay trở lại Murun và nghỉ qua đêm ở resort Seven Nuga, rồi sau đó đến thành phố Dakhan và điểm cuối là thủ đô Ulaanbaatar trước khi rời đất nước Mông Cổ này. Trên xe đang báo là nhiệt độ ngoài trời đang là âm 40 độ C. Holy fucking cold. Lạnh cóng luôn cả nhà. Đây là nhiệt độ âm sâu nhất ở trong những ngày qua mà mình đã trải nghiệm. Điểm dừng đầu tiên hôm nay là con suối Zagan. Đây là nơi mình trải nghiệm cái lạnh nhất trong suốt gần một tuần ở Mông Cổ, âm 40 độ C. Lạnh đến mức mà chỉ cần sơ hở một tí là đóng băng liền. Nhưng vì con suối này đẹp quá nên mình cũng ráng xuống để ngắm nghía nó một xíu. Thì cái điểm đặc biệt của con sông này đó là dù là nhiệt độ ở đây có âm 50 độ C đi nữa thì con sông này nó vẫn không bị đóng băng. Nhưng mà lạnh quá. Mọi thứ xung quanh đóng băng với con suối này thì không. Có thể là bên dưới vẫn có sự hoạt động của núi lửa, tạo ra một nhiệt năng để cho con suối này không đóng băng. Thấy mình đang tiến tới, chú tài xế rủ mình uống nước của dòng suối này. Hồi đầu mình nghĩ là nó sẽ lạnh tê tái giống như mình uống nước đá, nên mình đã từ chối. Nhưng rồi khi mình thấy chú ấy uống, mình thấy có vẻ cũng ổn nên cũng làm liền một hơi. Công nhận nha, nước suối ở đây trong veo, ngọt nước và nước chỉ mát mát thôi chứ không có lạnh cống như mình nghĩ, uống đã lắm. Lúc này khung cảnh ở đây nhìn thật là ma mị, khắp nơi nhìn u ám lắm, cho đến khi nắng lên, nơi này trở nên đẹp như tiên cảnh luôn. Màu trắng của tuyết trở nên lung linh hơn, da trời trong xanh đẹp hơn và dòng nước nhìn cũng hiền lành hơn nữa. Nhưng mình cũng chẳng chờ ở đây được bao lâu vì quá lạnh. Lạnh quá. Lạnh quá nhỉ? Quá lạnh luôn. Quá lạnh luôn. Cảnh này đẹp đi. Lẽ ra hành trình từ Saganu đến hồ Kumskup mình sẽ đi con đường khác dài khoảng 280 cây. Nhưng chú tài xế xe mình lại biết một con đường tắt xuyên rừng nên mọi người sẽ đi theo hướng đó cho gần hơn. Từ đây đến đó chắc khoảng 280 cây hả Tùng? 어떤 우측날 킬로미터를 타서 뒤돌아. Một trăm 130 cây. Từ đây đến hồ Kumskup khoảng 130 cây. Nhưng mà bác Tài có dự kiến là đi trong bao lâu không? Đi 6 tiếng. 6 tiếng cho 130 cây. Đó là dấu hiệu của việc một con đường rất là xấu, rất là khó đi. Và thật không may, chiếc xe mình đã gặp một sự cố nên cả đoàn dừng xe lại để hỗ trợ. Thời tiết quá lạnh đã khiến cho một vài bộ phận cho chiếc xe này đã bị đóng băng, không còn vận hành một cách trơn tru và hoàn hảo được. Bây giờ mọi người đã phải fix nó đây. Sau cũng một thời gian khá dài sửa cái xe xong rồi thì bây giờ là tụi mình lại tiếp tục hành trình đến với hồ tới bây giờ mình vẫn không thể phát âm được tiếng Mông Cổ, rất là khó luôn. Và chiếc xe lại tiếp tục lăn bánh qua những con đường mòn xuyên rừng và những quả đồi phủ đầy tuyết trắng tuyệt đẹp cho đến khi đoàn của mình dừng lại để nghỉ ngơi ăn trưa. Sau một hồi chạy thì mình vẫn không biết mình đang ở đâu cả, tại vì xung quanh này không có một cái biển hiệu gì hết. Thì đây là cái view ăn trưa của tụi mình nè. Đây, xịn chưa?
giữa núi đồi. Đây, chúng tôi đang chuẩn bị cho bữa trưa. Đồ ăn này đã được nấu sẵn từ sáng hôm nay rồi. Thì bây giờ là chỉ là hâm nóng nó lại thôi. Và đây có cả bếp ga nha. Thì trưa nay chúng ta lại ăn món súp bò giác như mọi ngày, như mọi lần. Bữa trưa hôm nay của mình đó là một lát bánh mì và một tô súp nóng. Nghĩ là mình sẽ bỏ bánh mì vào đây đi ăn cho dễ. Hôm nay tụi mình ăn theo kiểu dã chiến, bữa trưa dã chiến. Hết sạch luôn. Tuyệt vời. Xong rồi, tụi mình lại tiếp tục băng qua những con đường mép suối, chạy trên những gốc cây đã bị đốn hạ, xen ngang những khu rừng cây để đến với mép hồ Khumskut. Công nhận đường tắt đi gần hơn nhưng cũng vất vả đấy, bù lại khung cảnh xung quanh thật là đẹp. Hồ Khumskut là hồ nước ngọt lớn nhất Mông Cổ, có độ sâu tối đa tới hơn 260 m, chiều dài hồ tới gần 140 cây số, nhưng diện tích mặt hồ chỉ lớn thứ hai Mông Cổ mà thôi, xếp sau hồ Ups ở phía tây Mông Cổ. Hôm mình đến, cả mặt hồ đã đóng băng nên mình không thấy được vẻ đẹp của màu nước xanh da trời của nơi này. Nhờ vậy mà mình đến với khu resort xinh đẹp nằm cạnh hồ Khumskut nhanh chóng hơn. Khám phá Mông Cổ vào mùa đông cũng có nhiều cái lợi ghê ha. Khi đến đây, mình ở trong một resort với kiểu lều girl hay còn gọi là lều rút. Loại này có dáng lều hình tròn, trần thấp và có không gian sinh hoạt rộng hơn lều orc. Và đây là cái lều mà tối nay mình sẽ ở. Thì trong cái lều này thì có 3 cái giường nhỏ như thế này. Có cả máy sưởi nha, hơi xịn nha, có cả máy sưởi than luôn. Rồi bên này là gỗ để khi mà mình cầm bỏ vào trong cái lò than mình có thể lấy ở đây. Có một cái bàn với 4 cái ghế, có chỗ treo đồ, cũng ấm cúng nhờ. Wow, hôm nay trời đẹp quá. Còn khu bên này là khu nhà vệ sinh chung và nhà tắm chung. Thì tại vì cái lều Mông Cổ này nó cũng khá là đặc biệt nên trong lều không có nhà vệ sinh nha. Mình sẽ phải đi chung ở đây với mọi người. Ở đây rất là đẹp, rất là dễ thương, rất là lạnh, rất là đã. Ngoài kiểu này ra, mình thấy ở đây còn có lều tipi hay là những căn nhà gỗ xinh đẹp nữa. Đói rồi, đi ăn thôi. Đến rồi, giờ ăn đến rồi, chạy đi ăn, chạy đi ăn. Ăn. Ôi đói quá, ôi đói quá. So good. Đây là nơi có chỗ ăn đàng hoàng, sạch sẽ và xịn nhất trong số những ngày qua mình ở Mông Cổ. Được ăn những món lạ hơn so với tô canh bò giác hay là cơm trắng thường thấy. Sau món khai vị là món bò steak mà mình rất là trông chờ đây. Mới lên rồi cả nhà ơi. Ôi, wow. Sao to vậy? Wow. Wow, thank you. Trời ơi, niềm hạnh phúc lóe lên trên ánh mắt của chúng tôi. Ngày nào cũng ăn cháo. Thì hôm nay mình đã được ăn thịt rồi. Hơi ngọt. Em nghĩ chắc bỏ nhiều sốt so barbecue á. Nhưng mà thôi, ngọt hay là lạc hết. Với thịt cũng bị dai quá. Nó hả? Thế thì nó sẽ không có mềm bằng thịt hôm qua. Thì thấy bò ở đây cũng dai rồi. Dai. Đúng không? Lúc Dai. đầu nó sắp nó cháo được dai. Không nghĩ là nó dai không? Không có cái kia. Bữa giờ mình ăn. Và bây giờ tụi mình chuẩn bị khởi hành đến với một cái nơi để trải nghiệm trò ngựa kéo xe. Kể từ đây, đoạn đường đi sẽ dễ dàng hơn rất nhiều vì không còn phải băng rừng và lội suối nữa, mà chỉ đi trên những con đường đã đổ nhựa ngon lành rồi. Tự nhiên thấy bớt up and down như mấy ngày trước thấy cũng buồn buồn ta ơi.
Mình đã thấy mấy xe ngựa kéo rồi, chắc có lẽ là chỗ này, xuống xe thôi nào. Thì sau khoảng 1 tiếng ngồi trên xe từ ngôi làng kia thì mình đã đến với cái khu gọi là để trải nghiệm ngựa kéo xe. Đây là chiếc xe ngựa đây. Và mình đang đứng ở trên mặt sông băng. Đây là một góc của cái khu hồ Khumsgun mà lúc nãy mà mình đã nói tới. Mọi người sẽ được ngồi trên chiếc xe này, chùm cái này lên cho đỡ lạnh, và sau đó là cưới thôi. Đó. Một xe 4 người hả? Tụi mình được sắp xếp ngồi trên một chiếc xe gỗ và chùm chăn sẵn có của xe để giữ ấm. Anh này sẽ ngồi ở phía trước để điều khiển ngựa. Ngựa kéo trên mặt hồ băng là một hoạt động thường thấy của người Mông Cổ vào những ngày mùa đông. Thậm chí hàng năm họ còn tổ chức lễ hội ngựa kéo sông băng nữa đấy. Trải nghiệm này dự kiến mất khoảng 2 tiếng đồng hồ cả đi và về, nhưng mình ngồi trên xe cỡ hơn 30 phút đã thấy lạnh quéo vì nhiệt độ thấp, rồi là đi trên mặt sông băng và nhất là có thêm những cơn gió lạnh nữa. Mặc dù mình đã mặc đồ ấm dữ lắm rồi, nhưng mà vẫn không thấy thoải mái khi ngồi trải nghiệm trò này. Bèn xin quay đầu về sớm hơn dự kiến. Trải nghiệm sông băng này cũng khá là thú vị đấy, nhưng mà trời quá lạnh. Trời đã lạnh rồi lại còn có gió nữa, khiến cho trải nghiệm này nó trở nên nó cũng hay nhưng mà nó lạnh quá, nên mình cũng đã không đi hết được cái hành trình này. Mình đi tới gần một nửa đường rồi sau đó mình đã quay đầu lại tại vì thời tiết quá lạnh. Ở đây có những con thuyền to như thế này đây, thì các bạn có thể hình dung được là cái hồ này nó rộng lớn và nó sâu như thế nào rồi ha. To lắm luôn á. Xung quanh này có nhiều cái nơi mà để nghỉ dưỡng nè. Đó. Thì mình nghĩ nếu mà bạn đến với hồ Khumsgun này vào trong mùa hè thì chắc chắn nó rất là đẹp. Tại vì hồ chỗ này là mặt màu xanh dương, đẹp ơi là đẹp. Và sau đó là mọi trải nghiệm nó sẽ trở nên dễ dàng và thoải mái hơn rất là nhiều. Còn nếu mà bạn đến đây vào mùa đông giá rét như mình thì mình nghĩ là nó sẽ hơi bị khó khăn để mà bạn có thể tận hưởng được những trải nghiệm ở đây một cách trọn vẹn nhất. Lạnh quá, lên xe đây. Ấm hơn biết mấy. Thôi mình về Murun nha. Rời hồ băng, mình vào thị trấn ăn trưa thì vô tình gặp bảng hiệu một quán cà phê nhìn có vẻ hay. Mình không nghĩ ở chỗ này là có một tiệm rang cà phê và bán cà phê kiểu như này luôn. Rồi đang lang thang thì mình thấy ở đây có một cái quán tên là New Roots Coffee. Mình thấy cái phông chữ với thấy cách mà họ làm logo và trưng bày bảng biển là mình thấy wow, đây là một cái quán khá là thú vị ở gần hồ Khumsgun rồi. Thế là mình đã rủ mọi người chạy vào trong đây, cũng khá là hay. Quán rất là đẹp, rất là dễ thương. Tại vì quán chỗ này là quán của một người Mỹ nên có một cái phong cách cũng rất là hay nha. Cà phê ở đây thì có espresso, americano, cappuccino, latte và nhiều loại thứ khác nữa. Có cả cold brew luôn. Nice. Quán rất là cute. Đúng rồi. Hôm nay mình sẽ thử món espresso và latte. Chua chua, nó không có bị đắng nha, nó không có bị over. Cái trần nó cũng rất là đẹp, mịn, rất là smooth nha, body cũng dày nữa, nice. Thì nó hơi cháy một tí trên mũi mà mình không có nghe mùi cháy đó lắm. Rồi, ly thứ hai mình uống đó là ly latte. Cái phần ạt ở đây cũng rất là đẹp nè. Giống như là một chiếc lá vậy đó. Ngon quá. Cái lớp béo ở trên rất là thú vị nha. Rất ngon. Không dễ gì để kiếm được quán cà phê mà ngon như thế này ở Mông Cổ đâu ạ. Sau khi ăn uống no say ở Khumsgun xong, bây giờ mình sẽ bắt đầu quay trở lại Murun. Chiếc xe này dự kiến sẽ mất gần 2 tiếng đồng hồ.
nhất mà mình nghĩ là mình sắp được làm khi tới với Murun đó là được tắm, được gọi đâu, được tắm rửa. Đã 4 ngày rồi mình chưa được tắm. Và sau gần 2 tiếng đồng hồ thì mình đã tới thành phố Murun rồi. Thì lần này mình cũng ở khách sạn 50-100 nhưng mà ở một cái chi nhánh khác nằm vùng ngoại ô của thành phố Murun, chứ không phải là cái chỗ mà lần trước mình đã ở. Lần trước mình đến thì lúc mà mưa vào buổi chiều và trời nó nhiều tuyết nữa nên nhìn nó không có được nhìn Murun nó không có được đẹp cho lắm. Nhưng mà lúc này khi mà mình đến vào ban ngày và trời nắng trong như thế này thì mình lại thấy là Murun đúng là một thành phố khá là thú vị nha. Và nhìn từ xa thì cảm thấy nó rất là to lớn. Thì cũng đúng thôi, tại vì Murun là thành phố lớn thứ 3 của Mông Cổ và là thành phố lớn nhất miền Bắc. Sau khi mà đã được tắm rửa sạch sẽ thơm tho sau 4 ngày không được tắm rửa rồi, nên bây giờ mình đã thấy rất là thoải mái luôn, rất là thích, rất là nhẹ nhàng, rất là nhẹ đầu. Đó, đầu bây giờ rất là mượt mà. Tắm gội rồi, thơm tho và nhẹ nhàng hẳn ra sau 4 ngày. Sau 4 ngày, trời ơi. Yeah. Bây giờ mình đang đi bộ ra một cái tu viện ở gần với khách sạn của mình. Tu viện nhỏ này được xây dựng vào những năm 1990 để thay thế cho tu viện Murun ban đầu và lớn hơn nhiều đã bị phá hủy vào năm 1937. Hiện tại, đây là nơi tu tập của hơn 40 tăng sĩ ở mọi lứa tuổi. Các vị tăng sĩ ở đây theo dòng phái Hoàng Mèo Mũ Vàng. Mà ngộ một điều là hầu hết các tu viện thuộc dòng phái này đều rất là hoành tráng, nhưng ở đây lại nhỏ lắm nha. Bên ngoài tu viện có dãy bánh xe Kinh Luân Cầu Nguyện và bạn cần đi theo hướng kim đồng hồ nha. Mình còn thấy có một dãy các stupa và một bức tượng Phật bằng đá khá to ở bên ngoài nữa. Ở đây tĩnh lặng lắm luôn, hoàng hôn buổi chiều cũng đẹp nữa. Sau khi ngủ ở Murun một đêm xong, tụi mình lại tiếp tục lên đường. Trên đường đêm mình có ghé ngang qua thành phố Edirne, nơi mà mình đã xuống sau chuyến tàu đêm mình đã kể ở vlog lần trước. Lần này mình đến vào ban ngày thì mình thấy thành phố này thật là đông đúc và nhộn nhịp, nhìn sống động hơn hẳn. Edirne là nơi có trữ lượng quặng đồng khổng lồ nên chẳng lạ gì khi đây là thành phố lớn thứ 2 của Mông Cổ. Khi mà khung cảnh bắt đầu dần thay đổi bằng con đường đi qua rừng cây như thế này, mình biết đã gần tới Resort Seven Nuga rồi. Khu resort này có những căn lều rớt hiện đại và những căn bungalow hướng ra mặt núi và mặt hồ ngoài kia. Đây là cái lều của mình ở trong cái resort Seven Nuga này. Ở trong này là có 4 cái giường và một cái lều tròn như thế này. Mặc dù là cũng là mang phong cách cũng khá là Mông Cổ nhưng mà nó đã rất là hiện đại và hiện đại hơn rất là nhiều rồi. Ở đây có sẵn một bộ bàn ghế với 4 cái ghế, có cái lót lưng và có cái miếng này để chữa ấm nữa, rất là tinh tế nha. Đây là cái nơi mà tối nay chúng tôi sẽ sát phạt nhau. Chúng tôi kêu gọi investor. Đây có cái giường. Trời ơi, đúng là chuẩn resort có khác nha. Em gối, trời ơi, tha hồ mà ôm mà gối nha. Nệm êm chăn ấm. Nó giống như là nó có heater, nó có heater dưới đệm luôn. Ấm lắm, không nó bị nóng. Rồi, còn cắm điện nữa. Quá là tinh tế luôn. Tuyệt vời. Ông mặt trời. Chỗ này là trong đây có một cái tủ lạnh, có rất là nhiều rượu và bia, vòi nước. Sạch sẽ quá. Cái chỗ này được quá ta. Một cái tivi rất to, tivi này chắc khoảng 52 inch. Và đây là toilet trong phòng. Wow. Ngoài ra, mình thích khu nhà hàng ở đây lắm. Thiết kế rất đẹp, thoáng đãng, sang trọng và đặc biệt là có một chiếc view hoàng hôn tuyệt đẹp luôn. Các món ăn và món uống ở đây rất ngon và đa dạng, từ Á đến Âu đều có đủ cả. Chiều qua mới nắng một tí mà sáng dậy mình đã thấy nơi này phủ thêm một lớp tuyết trắng phau. Tuyết rơi nhiều lắm, khiến cho không gian ở đây trở nên như trong cổ tích nữa. Chỗ này đẹp nên ngồi ngắm tuyết rơi thôi cũng thấy mê rồi. Mình lại bày đồ hàng ra để mua cà phê thôi. Thưởng thức ly cà phê ngon lành ở đây thì còn gì bằng nữa chứ.
Trời lạnh như thế này nên mình hơi tiếc là mình đang chưa được trải nghiệm hết tất cả những cái dịch vụ ở Sevandruga này. Đây là một kiểu resort rất là đẹp và mình nghĩ là nếu mà mọi người đến đây vào mùa hè thì nó sẽ đẹp hơn nữa và sẽ có nhiều thứ để bạn trải nghiệm hơn. Lại lên đường về thủ đô Ulaanbaatar thôi nào. Tận hưởng nốt những vẻ đẹp của Mông Cổ trên con đường này, chứ về tới thủ đô thì chỉ có thấy kẹt xe mà thôi. Đang ngắm nghía thì vô tình mình thấy có cầu vồng. Là một cái là cầu vồng như tạo ra một cái cổng bắc ngang qua con đường để cho xe mình đi qua vậy. Đẹp xỉu luôn. Sống trên cuộc đời này đã gần 40 tuổi rồi. Giờ tôi mới thấy hiện tượng này đấy. Khi mà khung cảnh đường xá vắng vẻ và tuyết trắng khắp nơi được thay thế bằng những dãy nhà, những hàng xe thì mình biết mình đã vào tới thủ đô Ulaanbaatar. Kể ra thì Ulaanbaatar cũng hiện đại chứ ha. Dọc đường đi mình còn gặp Đây là khách sạn Ulaanbaatar, khách sạn đầu tiên của Mông Cổ. và thấy cả văn phòng Đại sứ quán Việt Nam ở trên trục đường chính của Mông Cổ nữa. Nói đến Mông Cổ mà không nói đến Thành Cát Tư Hãn thì thật là thiếu sót, vì ông là người đã sáng lập ra đế quốc Mông Cổ. Vì vậy mà mình di chuyển tiếp đến quần thể Thành Cát Tư Hãn để tìm hiểu thêm về ông cũng như lịch sử về Mông Cổ. Và đây là Thành Cát Tư Hãn. Sau khoảng hơn 1 tiếng chạy xe từ trong trung tâm thành phố ra tới đây. Ở đây nổi tiếng nhất là bức tượng Thành Cát Tư Hãn bằng thép không rỉ cao 40 m này. Đây là bức tượng cưỡi ngựa lớn nhất thế giới đó. Tòa nhà này có 36 cột tròn, tượng trưng cho 36 đời vua của Mông Cổ nha. Khi mà vào trong, bạn sẽ nhìn thấy bức họa chân dung của 36 vị vua này. Một ngày Thành Cát Tư Hãn đi về nhà và tìm thấy được một cái roi ngựa như vậy, nhưng mà roi ngựa vàng. Mà từ đó là Thành Cát Tư Hãn mạnh khỏe lên, chiếm được nhiều nước ấy. Chiếc giày khổng lồ này được làm từ da của 22 con bò. Đây là một giày là to nhất của Mông Cổ nha, giày truyền thống của Mông Cổ. Từ đây bạn có thể đi theo lối cầu thang để lên lầu và đi ra khu vực yên ngựa của bức tượng Thành Cát Tư Hãn. Phải nói là khi mà đứng đây thì mình mới thật sự ấn tượng với bức tượng này. Mình nghĩ là vì lúc này mình đang đứng rất gần với bức tượng nên có thể cảm nhận rõ được sự uy nghi của Thành Cát Tư Hãn qua biểu cảm của gương mặt và qua dáng ngồi của ông. Từ trên này nhìn xuống không gian bên dưới cũng xinh đẹp lắm nha. Sau đó, bạn có thể đi xuống tầng B1 để đến với khu trưng bày về lịch sử và văn hóa của người Mông Cổ xa xưa, như là dấu ấn của vua, bản đồ, trang phục, các dụng cụ làm phô mai thủ công, chữ viết Mông Cổ xưa và nhiều điều khác nữa. Bạn mà đi cùng với một người thuyết trình nữa thì trải nghiệm đây sẽ rất là thú vị và bổ ích đó. Đây là chữ cổ truyền của Mông Cổ. Bây giờ là Mông Cổ đang dùng chữ Nga. Mà trên này đã ghi là vua của mình vĩ đại như đại dương. Mà ai mà đang xem cái dấu này thì phải sợ và phải tôn trọng tôi. Này. Thì sau mà khi khám phá Thành Cát Tư Hãn xong, mình leo lên trên chỗ yên ngựa chỗ kia, và sau đó mình đi xuống tầng B1 để mình tìm hiểu thêm về những cái văn hóa của người Mông Cổ xưa. Ở dưới đó có một cái bảo tàng về Thành Cát Tư Hãn này, về Mông Cổ nữa, cũng rất là thú vị nha. Thì nếu mà mọi người có dịp đến đây thì nhớ đến tầng B1 để khám phá nữa nha. Và bây giờ tiếp theo thì mình sẽ di chuyển qua công viên quốc gia. Ở chỗ đó thì mình sẽ có một cái trải nghiệm rất là thú vị khác nữa. Thì sau khoảng hơn 1 tiếng xe từ Thành Cát Tư Hãn thì mình đã đến đây. Đó, mọi người đã nghe tiếng chó sủa xung quanh chưa, rất là náo nhiệt luôn ấy. Mấy con chó này thì không phải là chó của Mông Cổ nha. Đây là những con chó mà đã được nhập từ các nước ví dụ như là Phần Lan, những nước Iceland về đây để phục vụ là du lịch là chính, chứ không phải là chó được dùng để cho người dân Mông Cổ di cư ngày xưa đâu. Mỗi chiếc xe có khoảng 10 chú chó khỏe mạnh ở phía trước để kéo, và phía sau là một chiếc xe vừa chỗ cho 2 người ngồi và 1 người đứng phía sau để điều khiển. Thì sau khi mà họ thả chó ra thì bây giờ mình đang di chuyển đây cái khu mà tập kết của chó và những cái xe kéo đó. Thì hiện nay mình đang đi trên mặt sông Văn này. Đây, dưới đây là hồ nước. Trước khi tham gia trải nghiệm này, mình được các anh hướng dẫn kỹ thuật để điều khiển xe một cách an toàn hơn. Trên một xe 3 người
Хоёрын урдаа суугаад нэг нь ардаар зогсон явна. Hai người nằm ở đây mà mọi người đứng ở đây. Энэ ард орос. Энэ хийж хүлж бодох. Đây là phanh sau nha. Phanh đấy hả? Энэ хөлт орос. Хөлт орос дээр хоёр өдөр өгшөө. Đây là phanh sau phải đứng như vậy để mới dừng lại được. Гişгдээ энэ бариулаас тагтаа дээш. Зогсоо. Môn này khó nha, khó nha. Không có dễ nha. Tưởng là được ngồi chơi. Giờ là thực tập một vài động tác, đứng lên bàn đạp và kéo ngược xe về để thắng, nghiêng người để điều khiển xe các kiểu, cũng khó phết chứ chẳng đùa đâu. Thôi kệ, tới đây rồi, phải trải nghiệm thôi. Các bạn mình dám lên xe mình chở thì mình dám chở thôi. Cảm giác xe đi trên sông băng nhẹ nhàng lắm, nhưng cũng có nhiều lúc băng qua mấy đoạn đá khiến cho xe cũng rung lắc vài lần. Cảm giác ngã xe tới nơi, hên là mình lái cũng lộ nên cả xe không sao cả. Trải nghiệm này kéo dài khoảng 15 phút thì đến một đoạn băng mỏng, không an toàn nữa thì cả đoàn mình dừng lại và kết thúc trải nghiệm này. Sau đó tụi mình quay về thủ đô Ulaanbaatar cho một trải nghiệm văn hóa khác. Mông Cổ bây giờ chắc khoảng là âm 29 độ C và thời tiết rất là lạnh luôn. Chỉ cần ra đường một xíu thôi là tóc hoặc là lông mi sẽ bị đóng băng liền, lạnh lắm. Và bây giờ mình đi xem nhạc đây. Chỗ mình thưởng thức phần trình diễn nhạc cụ dân tộc này nằm ở cách khách sạn mình chỉ khoảng 5 phút đi bộ. Ở đây như một phòng trà vậy, có rất là nhiều cây đàn đầu ngựa hay còn gọi là mã đầu cầm ở đây. Có cả một căn phòng để làm ra những cây đàn này nữa. Và may mắn là mình có dịp được gặp anh chủ ở đây để tìm hiểu thêm về loài đàn dân tộc Mông Cổ này. Mà đan mà có hình như vậy thì nó có thể là mất hơn 1 năm luôn. 1 năm luôn. Là 1 năm luôn. Nhưng mà đẹp. Mà cái thông của nó có màu đây là nó cứng lắm, không thể làm cái gì được. Không thể khác được. Mà cái cây nó vách kiềng nó mềm, Nó dễ khác. nó dễ làm hình ngựa hơn. Nó nhẹ nữa. Anh chủ ở đây vừa là người sưu tầm mã đầu cầm, vừa làm thủ công đàn này luôn, nên đến đây bạn như vào một bảo tàng về mã đầu cầm vậy. Chơi đàn này sẽ cần tới một cây cung vĩ để kéo đàn nha. Loại dây kéo này được làm bằng lông đuôi ngựa được vì đuôi của nó không bị dính nước tiểu của nó. Sau khi có một ít kiến thức về loài đàn này, mình ra ngoài để thưởng thức các phần trình diễn. Mở màn luôn là phần hát dân ca dài của Mông Cổ nha. Phần này cứ như là nghe opera vậy, giọng khỏe, dày và chắc ghê. Sau đó là phần trình diễn đàn đầu ngựa với các dụng cụ âm nhạc khác.
Mình thích nhất là phần kết hợp giữa mã đầu cầm và hát bằng cổ họng của họ nữa, đậm chất thảo nguyên Mông Cổ luôn. Và đây cũng là trải nghiệm cuối cùng của mình ở đất nước Mông Cổ rồi. Giờ là lúc chuẩn bị về với Việt Nam thôi. Chào cả nhà, là một ngày mới của mình tại đất nước Mông Cổ. Và bây giờ đang là 4 giờ 10 phút sáng và nhiệt độ ngoài trời đang là âm 23 độ C. Mình đang trên đường ra sân bay để đón một chuyến bay để quay trở về Việt Nam. Thì sau khoảng 50 phút thì mình cũng đã tới sân bay quốc tế Thành Cát Tư Hãn. Đi buổi sáng như thế này thì không bị kẹt xe nên thời gian đến đây cũng khá là nhanh. Nhanh hơn rất nhiều so với cái lần mà mình đi từ sân bay Thành Cát Tư Hãn đi vào trong thành phố. Lúc đó chiếm gần 3 tiếng đồng hồ, thì bây giờ chỉ khoảng 50 phút thôi. Hành trình của mình xuất phát từ Mông Cổ với hãng hàng không Mongolian Airlines, quá cảnh ở Incheon, Hàn Quốc và sau đó bay về Việt Nam với hãng Vietnam Airlines. Bây giờ mình đi vào làm thủ tục đây. Chuyến bay của mình mang số hiệu OM301 khởi hành lúc 7 giờ 45 sáng và đã mở quầy để check-in rồi. Có thể là đây là chuyến bay sáng sớm trong ngày nên ở đây sân bay nó vẫn chưa được đông cho lắm, nên mọi thứ nó diễn ra cũng rất là nhanh luôn, không gặp vấn đề gì và mọi người cũng rất là dễ thương, cười chào các thứ rất là dễ thương. Trong này thì có một cái khu duty free khá nhỏ, một cửa hàng bán đồ cashmere quần áo, cửa hàng bán kẹo Golden Gobi, một nhà hàng rất là lớn về bán kẹo, rồi là Edenet Carpet, có một quán ăn ramen nè, có một tiệm sách, có một tiệm bán đồ lưu niệm, chocolate, tiệm bán cà phê, not bad ha. Một sân bay nhỏ rất là xinh xắn và nhiều cửa hàng nhỏ nhắn xinh xắn. Và đây rồi cái cổng số 2 của mình đây. Cổng này sẽ đưa mình đến show. Sau một thời gian chờ đợi, chuyến bay cũng bắt đầu boarding. Hôm nay mình bay với chiếc máy bay Boeing 737 MAX 8. Theo thông tin trên trang web Airflix, đây là chiếc MAX 8 duy nhất trong đội bay gồm 8 chiếc của hãng này. Và chiếc máy bay này được bàn giao vào năm 2019. Chuyến bay khởi hành đúng giờ. Lúc này mặt trời đang dần mọc rồi nên nhìn đẹp lắm. Kể ra thì lúc mà mình đến, Mông Cổ đón mình bằng một hoàng hôn tuyệt đẹp và bây giờ tiễn mình bằng một buổi bình minh xuất sắc. Ngồi yên ngắm nhìn khung cảnh trong khi máy bay đang được đẩy lùi và di chuyển ra đường băng thôi.
Tạm biệt Mông Cổ nha, và hy vọng mình sẽ sớm được quay trở lại đất nước tuyệt đẹp này. Thời gian bay từ Mông Cổ về Incheon, Hàn Quốc khoảng hơn 3 tiếng bay. Tuy nhiên, múi giờ ở Hàn Quốc lại sớm hơn Mông Cổ 2 tiếng, nên ngoài trời lúc này đã sáng bừng và đầy nắng. Không còn những hình ảnh tuyết phủ trắng nữa, mà được thay bằng mặt biển và những tòa nhà cao tầng ở Hàn Quốc rồi. Chẳng bao lâu sau thì chiếc máy bay cũng đáp xuống sân bay Incheon, Hàn Quốc vào lúc 12 giờ trưa. Mình vừa mới đáp tới sân bay Tân Sơn Nhất, và đây là nơi sẽ kết thúc hành trình của mình khám phá đất nước Mông Cổ trong vòng 12 ngày qua. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog này và hẹn gặp mọi người trong vlog tiếp theo nha.